ơi, sáng nay nở đóa tương vi, cánh hoa hồng nhạt rơi khẽ bên hiên. Gió lay cành trúc mong manh, đời chợt dịu lại như chưa từng buốt ra. Một chén trà sớm thơm ngát hương mai, thở ra nhẹ gánh ngu hoài trong tim. Nắng lên qua lá ngập tràn, tựa như ánh mắt bạn hiền ngày xưa. Ơi, cuộc đời rất khẽ, chỉ cần